Một võ sĩ từng đánh bại Anthony Joshua, hạ knockout Filip Hrgovic, nghiền nát Jarrell Miller, nhưng rồi lại thất bại trước Alexander Usyk và ngay sau đó lập tức chia tay huấn luyện viên đã đồng hành cùng mình. Câu hỏi lớn đang được cả giới quyền Anh đặt ra, Daniel Dubois thực sự cần một chiến lược mới hay anh chỉ đang chạy trốn khỏi chính sai lầm của bản thân? Quyết định chia tay John Charlotte, người được xem là cứu tinh đã vực dậy sự nghiệp Dubois, đang khiến làng boxing nước Anh chấn động. Bởi đằng sau đó không chỉ là một cuộc thay đổi đơn thuần, mà còn ẩn chứa một sự thật gai góc hơn, liệu Dubois đang thật sự tiến lên hay ngược lại, tự đào hố sâu chôn chính mình. Trước khi đi sâu hơn, đừng quên nhấn đăng ký kênh Tri Thức Vô Tận để không bỏ lỡ những câu chuyện boxing đỉnh cao. Và nếu bạn là fan trung thành, hãy ghé giỏ hàng bên dưới để chọn cho mình những sản phẩm sức khỏe, dụng cụ và trang phục võ thuật chính hãng, vừa ủng hộ kênh, vừa tiếp thêm lửa đam mê. Câu chuyện bắt đầu từ tháng 7, khi Daniel Dubois bước vào trận đấu lớn nhất đời mình, màn so găng với Alexander Usyk tại Wembley, với cơ hội trở thành nhà vô địch tuyệt đối hạng nặng. Anh đã từng có một hành trình ngoạn mục để chạm tới khoảnh khắc ấy, từ cú ngã đau đớn trước Usyk trong lần gặp đầu, đến màn hồi sinh rực rỡ với 3 chiến thắng liên tiếp. Tất cả đều bằng knockout trước những cái tên khổng lồ như Jarrell Miller, Filip Hrgovic và đặc biệt là Anthony Joshua. Người hâm mộ tin rằng Dubois cuối cùng đã trưởng thành, sẵn sàng viết lại lịch sử. Thế nhưng, tại Wembley giấc mơ ấy lại vỡ vụn. Usyk, với kinh nghiệm dày dạn và bản lĩnh thép, đã hóa giải hoàn toàn sức mạnh của Dubois, kết thúc trận đấu trong vánh chỉ trong 5 hiệp. Một lần nữa, Dubois gục ngã trước bức tường mang tên Usyk. Thất bại ấy không chỉ khiến anh mất đi cơ hội vô địch, mà còn đặt ra dấu hỏi lớn về bản lĩnh của tay đấm người Anh. Liệu anh có thể trở thành huyền thoại, hay mãi chỉ là kẻ bại dưới ánh hào quang của những nhà vô địch thật sự? Ngay sau trận thua, Dubois bất ngờ đưa ra quyết định chấm dứt hợp tác với John Charlotte, người đã kề vai sát cánh cùng anh suốt 18 tháng qua. Đây là một cú sốc thực sự, bởi John Charlotte không phải một huấn luyện viên tầm thường. Chính ông là người đã đồng hành cùng Dubois trong giai đoạn tái sinh, giúp anh xây dựng lại sự tự tin, hoàn thiện kỹ thuật và tạo nên những chiến thắng vang dội nhất trong sự nghiệp. Với nhiều người, John Charlotte chính là người cha thứ hai của Dubois trong làng boxing. Thế nhưng chỉ một thất bại trước Usyk, tất cả đã sụp đổ. Trong một tuyên bố trên Instagram, Dubois gửi lời cảm ơn sâu sắc tới John Charlotte, thừa nhận những đóng góp to lớn, nhưng đồng thời khẳng định rằng anh cần một sự thay đổi, một luồng gió mới để hướng tới mục tiêu trở thành nhà vô địch hạng nặng 2 lần. Đó là một lời nói lịch sự, nhưng bên trong lại hé lộ một thực tế phũ phàng, Dubois không còn tin vào con đường mà Charlotte vạch ra cho mình. Tuy nhiên, không phải ai cũng đồng tình với quyết định này. Huấn luyện viên Jamie Moore, một gương mặt uy tín trong làng boxing Anh, thẳng thắn chỉ trích, tôi nghĩ John Charlotte là một huấn luyện viên tuyệt vời. Vấn đề không nằm ở ông ấy, vấn đề là ở Dubois. Sau mỗi trận thua, nhiều võ sĩ có thói quen tìm người để đổ lỗi. Nhưng đôi khi bạn cần nhìn thẳng vào gương và tự hỏi, tôi đã sai ở đâu, tôi đã thiếu gì, và tôi cần làm gì để thay đổi. Lời nói ấy như một cú đấm thẳng vào tâm lý của Dubois, người vốn nổi tiếng là nhạy cảm và dễ bị ảnh hưởng bởi áp lực. Thật vậy, Dubois từng nhiều lần bị chỉ trích là thiếu trái tim của một chiến binh. Trong trận gặp Joe Joyce, anh bị cáo buộc bỏ cuộc khi dính chấn thương mắt. Nhiều fan thậm chí gọi anh là quitter, kẻ bỏ chạy. Và dù sau này Dubois đã cố gắng rửa nhục bằng chuỗi thắng lợi ấn tượng, nhưng hình ảnh ấy vẫn đeo bám, khiến bất kỳ thất bại nào của anh cũng bị soi chiếu gấp bội. Chính vì thế, việc sa thải John Charlotte chỉ càng làm dư luận thêm nghi ngờ, phải chăng Dubois lại một lần nữa trốn chạy thay vì đối diện. Ở chiều ngược lại, cũng có ý kiến cho rằng Dubois đã đúng khi thay đổi. Bởi dẫu sao, boxing là môn thể thao cá nhân, và niềm tin giữa võ sĩ với huấn luyện viên là yếu tố quyết định. Nếu Dubois cảm thấy cần một tiếng nói mới, một phương pháp mới để phát triển, thì đó là quyền của anh. Việc anh dự kiến bắt tay với Tony Sim, một huấn luyện viên lừng danh, từng đào tạo nhiều nhà vô địch, cũng cho thấy Dubois không hề loạn trí, mà đang tính toán một bước đi chiến lược. Sim nổi tiếng với khả năng xây dựng lối đánh thông minh, có thể giúp Dubois biến sức mạnh thuần túy thành một phong cách toàn diện hơn. Thế nhưng, quyết định này vẫn mang tính mạo hiểm. Trong boxing, không phải cứ thay thầy là sẽ thành công. Lịch sử đã chứng minh không ít võ sĩ sa sút thảm hại sau khi chia tay những huấn luyện viên từng hiểu mình nhất. Và với Dubois, người đang ở lứa tuổi 27, giai đoạn quan trọng nhất của sự nghiệp, bất kỳ bước đi sai lầm nào cũng có thể chôn vùi cơ hội chạm tới đỉnh cao lần nữa. Trong lúc Dubois còn đang tìm hướng đi, một ngọn gió mới lại nổi lên. David Adler, tay đấm trẻ đang khát khao chứng minh bản thân, đã công khai thách thức Dubois. Một trận derby nước Anh nơi hai võ sĩ cùng khát vọng trẻ trung đối đầu, chắc chắn sẽ tạo ra sức hút khủng khiếp. Đây vừa có thể là cơ hội để Dubois tái khẳng định bản thân, vừa có thể là cú trượt chân khiến sự nghiệp anh thêm phần bế tắc. Trên mạng xã hội, người hâm mộ tiếp tục chia rẽ. Một phe tin rằng Dubois đang đi đúng hướng, rằng việc hợp tác với Tony Sim sẽ giúp anh mở ra chương mới rực rỡ.
phe còn lại thì chế giễu, lại đổi huấn luyện viên nữa sao? Khi nào thì cậu mới chịu đổi chính bản thân mình? Những bình luận ấy phản ánh sự thật phũ phàng Dubois không chỉ đang chiến đấu trên võ đài mà còn phải vật lộn trong cuộc chiến khốc liệt của dư luận và niềm tin. Điều khiến quyết định của Dubois càng gây tranh cãi là mối quan hệ thân thiết giữa anh và John Charlotte. Trong suốt 18 tháng qua, người ta thường thấy hình ảnh hai thầy trò sát cánh, chia sẻ niềm vui sau những chiến thắng và động viên nhau qua từng buổi tập. John Charlotte không chỉ là một huấn luyện viên mà còn như một người cha tinh thần, giúp Dubois vượt qua áp lực sau thất bại trước Usyk lần đầu tiên. Bởi vậy, sự chia tay đột ngột lần này giống như một vết cắt lạnh lùng, làm dấy lên câu hỏi, phải chăng Dubois đã quên đi những giá trị vô hình quan trọng nhất trong boxing, niềm tin và sự trung thành? Nhìn rộng hơn, đây không phải lần đầu tiên một võ sĩ hạng nặng thay huấn luyện viên sau thất bại lớn. Anthony Joshua từng thay đổi đội ngũ nhiều lần, từ Rob McCracken sang Robert Garcia rồi đến Derrick James, với hy vọng tìm ra công thức chiến thắng Usyk. Nhưng kết quả ra sao? Ai cũng thấy Joshua vẫn chưa thể trở lại đỉnh cao tuyệt đối. Câu chuyện của Dubois cũng tương tự, và đó chính là nỗi lo mà nhiều chuyên gia chia sẻ. Liệu anh có đang đi vào vết xe đổ của Joshua, mãi tìm kiếm một người cứu rỗi ở bên ngoài, thay vì tự mài giũa bản lĩnh bên trong? Trong bối cảnh ấy, thử thách mang tên David Adlayer càng trở nên thú vị. Adlayer không phải ngôi sao tầm cỡ thế giới, nhưng anh trẻ trung, khát khao và cực kỳ nguy hiểm. Một thất bại trước Adlayer sẽ là cú sốc lớn, khiến tên tuổi Dubois tụt dốc không phanh. Ngược lại, một chiến thắng thuyết phục sẽ là lời đáp trả hoàn hảo cho tất cả nghi ngờ, chứng minh rằng Dubois thực sự đã lột xác. Đó sẽ là trận đấu không chỉ để giành chiến thắng, mà còn để cứu vãn danh dự và sự nghiệp. Ở thời điểm này, sự im lặng của Dubois ngoài tuyên bố ngắn gọn trên mạng xã hội càng khiến mọi thứ thêm phần bí ẩn. Anh không giải thích nhiều, không phản hồi trước những chỉ trích, chỉ để lại một lời hứa, tôi sẽ trở thành nhà vô địch hạng nặng 2 lần. Chính lời hứa ấy biến trận tái xuất cuối năm nay thành điểm hẹn định mệnh. Liệu Dubois sẽ bước ra võ đài với một phiên bản mạnh mẽ hơn, hay lại tiếp tục vấp ngã trong vòng xoáy của quá khứ? Và cũng từ đây, câu chuyện Daniel Dubois, John Charlotte không chỉ còn là chuyện thầy trò, mà là một lát cắt khốc liệt của làng boxing, nơi mà một quyết định sai lầm có thể định đoạt cả sự nghiệp. Câu chuyện Daniel Dubois, John Charlotte không đơn thuần là một cuộc chia tay nghề nghiệp. Nó phản ánh một vấn đề muôn thuở của boxing, mỗi thất bại đều có thể phá nát một mối quan hệ, nhưng cũng có thể tạo nên một sự tái sinh. Giờ đây Dubois đứng trước ngã rẽ, hoặc anh thực sự trưởng thành để trở lại đỉnh cao, hoặc anh sẽ mãi bị coi là võ sĩ có sức mạnh nhưng thiếu trái tim. Và câu hỏi còn bỏ ngỏ cho tất cả chúng ta, liệu lần này Dubois sẽ thay đổi được vận mệnh hay lại tiếp tục soi mình trong tấm gương của những thất bại? Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn ở phần bình luận bên dưới. Theo bạn, quyết định chia tay John Charlotte của Daniel Dubois là bước đi khôn ngoan để tìm ra một hướng đi mới, hay chỉ là sự nóng vội của một võ sĩ đang tuyệt vọng sau những thất bại? Liệu việc tìm đến Tony Sim sẽ mở ra một chương mới cho sự nghiệp hay lại khiến Dubois lạc lối thêm một lần nữa? Chính góc nhìn của bạn sẽ giúp làm sáng tỏ câu chuyện này, bởi boxing không chỉ là cuộc chơi trên võ đài, mà còn là sự va chạm giữa niềm tin, khát vọng và cả những sai lầm khó tránh. Và đừng quên, một cú bình luận của bạn có thể tạo nên một cuộc tranh luận sôi nổi ngay tại đây, nơi những người yêu quyền Anh cùng nhau nhìn lại số phận của những tay đấm đang đứng trước ngã rẽ. Nếu bạn thấy video này hấp dẫn và muốn tiếp tục theo dõi những drama, những cú knock out hay những màn tái xuất bất ngờ của các võ sĩ hàng đầu, hãy nhấn like để ủng hộ kênh. Sự ủng hộ của bạn chính là động lực lớn nhất để chúng tôi mang đến thêm nhiều câu chuyện nóng bỏng từ thế giới boxing.